Ngày hôm nay thì anh Dylan sẽ chia sẻ với chúng ta những cái con đường, những cái cách thức để định cư tại Hoa Kỳ cho gia đình. Thì sẽ có 4 cái lựa chọn mà anh Dylan sẽ nhắc đến trong phần trình bày. Thứ nhất là chương trình EB-5, đương nhiên rồi. Có cả nhắc về việc bảo lãnh theo dạng kết hôn hay là thân nhân kết hôn, đầu tư theo dạng L1, EB1C, cũng như là dạng visa E2. Yes. Great. We're ready to go. If you want to put the first slide on, the third slide actually from the presentation on the screen. First slide. Okay. Và bây giờ thì Nga sẽ share cái màn hình của Nga để các anh chị có thể thấy rõ ha. One moment, please. No problem. I hope everybody likes my coronavirus beard and long hair. Yes, of course. Everyone likes that. You look great. Anh Dylan còn nói giỡn là hy vọng là mọi người sẽ cũng không có chê cái ngoại hình thời đại corona của anh á, vì râu và tóc hơi dài xíu. Mọi người có thích không ạ? Nếu mà mọi người thích thì mọi người có thể comment yes hoặc một cái lời động viên cho anh được không ạ? I talk to everyone here to see if they love your look. I'm glad. I'm gonna keep growing it out till we can go back to the office. Okay. So do people see my slide? Mọi người có nhìn thấy cái slide của Nga không ạ? Okay, có vẻ mọi người đã nhìn thấy rồi đúng không ạ? Dylan, can you see it? Yep. Okay, perfect. So I will go to the third one, right? Yes. Yes. Can you hear me? Yes, I do. Is it what you want to start with, or this one, or this one, or this one? The EB5 basics. So let's jump right into EB5. Okay. Như vậy là các anh chị ơi, chúng ta sẽ bắt đầu ngay vào phần nội dung đầu tiên mà anh Dylan muốn chia sẻ ngày hôm nay ha. Đó là về chương trình EB5, những thông tin cơ bản. So today we're going to approach EB5 from a high level and try to hit some of the highlights that are good for you to know as you make any decisions about U.S. immigration. Ngày hôm nay thì tôi sẽ đưa ra những cái nhận định cơ bản quan trọng về chương trình EB5 cũng như là những cái dạng định cư vào nước Mỹ. Firstly, it's important to know that the U.S. caps the number of visas that they give out each year for EB5 at 10,000. And we'll come back to that later. Điều đầu tiên tôi muốn nhấn mạnh là về con số, tức là cái giới hạn về visa của chính phủ Mỹ dành cho chương trình EB5, đó là 10.000 visa hàng năm. Tôi sẽ quay lại phân tích điều này kỹ hơn. And to sum up the EB5 program in one sentence, it's a method for an overseas investor to invest 900,000 or 1.8 million US dollars into a US enterprise that creates 10 full-time jobs for US workers, which makes them eligible for a green card. Để tóm tắt chương trình EB5 trong 1-2 câu thì có thể nói là như thế này. EB5 là cách thức giúp các nhà đầu tư nước ngoài có được thẻ xanh tại Hoa Kỳ thông qua việc đầu tư một khoản 900.000 đô la hoặc 1,8 triệu đô la vào một doanh nghiệp, một dự án cơ sở tài chính tại Hoa Kỳ để tạo ra được số lượng từ 10 việc làm trở lên. And an important aspect of EB5 is that the initial green card is conditional for 2 years in order for the US government to verify that you've created these jobs. Và trong cái bước thực hiện EB5 thì đầu tiên chúng ta sẽ có được thẻ xanh có điều kiện
có thời hạn trong vòng 2 năm. Điều này để chính phủ Mỹ có thể chứng thực được khoản đầu tư của anh chị đã thực sự tạo ra số việc làm cần thiết. Can you go to the next slide? Of course. Sorry, I don't know. Yes, is that right? One back, if that's possible. Perfect. So one of the other important requirements that you may all be aware of is that your funds that you're investing in the US under the EB-5 program must come from a lawful source. Điều tiếp theo chúng ta cần lưu ý về khoản đầu tư của chúng ta cho chương trình EB-5 đó là cái nguồn tiền cần phải hợp pháp, cái nguồn tiền đầu tư cần phải hợp pháp. The good news is that funds coming from a lawful source can be almost anything, provided you earn the money lawfully, such as business earnings, salary, gifts, loans from your business, etc. Và tin vui ở đây là gì ạ? Cái việc chứng minh nguồn tiền hợp pháp ấy có thể rất là linh hoạt, phụ thuộc vào miễn là chúng ta thực sự có được cái nguồn tiền đó một cách hoàn toàn là minh bạch. Đó có thể là tiền lương, đó có thể là thu nhập lợi nhuận từ việc kinh doanh hoặc cho tặng thừa kế vân vân. And you would work with your US immigration attorney and IMICA as well to make sure that your source of funds is done correctly. Và các anh chị nhà đầu tư, chúng ta sẽ làm việc chặt chẽ với đơn vị luật sư đại diện cho mình và IMICA để mà chúng ta có thể hoàn thiện được hồ sơ chứng minh nguồn tiền này. The other important aspect of the investment is that it must be an equity investment. And what that means is you're going to have to actually buy shares of stock in a US company. And you can't just loan the money to the US. You actually have to purchase stock in a US company. Và cái điểm thứ hai chúng ta cần lưu ý về việc đầu tư, đó là khoản đầu tư của chúng ta cần là khoản đầu tư góp vốn thật sự để mà chúng ta có thể thỏa mãn. Và điều này có nghĩa là chúng ta cần phải sở hữu một cái cổ phần trong một cái doanh nghiệp. And how this works is you will invest and buy shares of stock in a company which is affiliated with a regional center, and then they will typically direct your funds towards an investment that creates the jobs. Như vậy thì chúng ta làm như thế nào ha? Chúng ta sẽ đầu tư hay là mua cổ phần ở trong một công ty hoặc một doanh nghiệp mà có liên kết, có cái mối liên hệ với Regional Center, tức là trung tâm vùng, để đưa cái số vốn này của chúng ta tới dự án mà sẽ tạo ra việc làm theo yêu cầu. Next slide. Yes. So as I mentioned at the beginning, US law limits the number of visas that it can grant to 10,000 annually for EB-5 applicants. Như tôi đã đề cập ngay từ lúc đầu thì chính phủ Mỹ có cái sự giới hạn về số lượng visa EB-5 cấp ra hàng năm là 10.000 visa. Additionally, the US law also limits how many can go to each country. How many of the 10,000 can go to each country. Và bên cạnh đó thì cũng có cái giới hạn áp lên từng quốc gia khác, từng quốc gia nữa. What this means is that we have a situation sometimes, like we have now, where more investors are approved than have visas available. Thì điều này sẽ có một cái kết quả, đó là một số chúng ta sẽ có cái trường hợp là mọi người sẽ chờ cái visa sau khi mà đã được chấp thuận rồi, sau khi đã được chấp thuận hồ sơ rồi. In order to deal with having more investors approved than visas are available per year, the US government has created a waiting line system
based on the day an investor files their I-526 petition. Vậy thì khi mà số lượng hồ sơ được chấp thuận nhiều hơn cái số lượng quota visa hàng năm thì như thế nào? Thì Sở Di trú Mỹ đưa ra cái cơ chế là xếp hàng chờ để mà chúng ta lần lượt lấy thứ tự nhận visa. Và cái thứ tự nhận này sẽ căn cứ vào cái ngày chúng ta nộp hồ sơ lúc đầu tiên. And each month, the US government determines by publishing what's known as a visa bulletin who is eligible to apply for and receive the visa each month. Và vào mỗi tháng thì chính phủ Mỹ, cụ thể là Bộ Ngoại giao và đơn vị cấp visa sẽ đưa ra một cái bản tin để thông báo về cái thứ tự đang cấp tới đâu. Cái bản tin này gọi là visa bulletin, là lịch chiếu khán hàng tháng. And so right now, that wait time is estimated at around 5 years. And you can go to the next slide as well. Và hiện nay thì cái thời gian chờ dự kiến khi với chương trình EB-5 thì sẽ vào khoảng là 5 năm. Yes. So previously we discussed that the green card is initially valid for only 2 years. Như trước đó tôi có nói thì bước đầu tiên với EB-5 thì chúng ta có cái thẻ xanh đầu tiên có điều kiện có giá trị trong 2 năm. This is because the US government wants to check and they want to make sure through the filing of an I-829 that you have actually created the jobs for US workers. Điều này để phục vụ cho mục đích kiểm tra và đảm bảo rằng quý vị nhà đầu tư đã tạo ra đáp ứng đủ cái yêu cầu để trở thành thường trú nhân Hoa Kỳ, và chúng ta sẽ thể hiện điều đó qua việc nộp đơn định cư thứ hai, đó là đơn I-829. Once the I-829 petition is approved, the EB-5 investor is granted a regular unconditional green card. Và khi đơn I-829 này của nhà đầu tư được chấp thuận thì có nghĩa là chúng ta được cấp thường trú nhân vĩnh viễn. Next slide. So here is a quick look at the EB-5 timeline until you file your I-829 petition. And so during this time period, investors can expect that by step 4, they would be in the US with a green card. Đây là một cái sơ đồ thể hiện tiến trình của một hồ sơ EB-5 là như thế nào, từng bước một, để chúng ta có thể hình dung được trong những cái chặng đường để chúng ta đặt chân tới Hoa Kỳ với tình trạng thường trú nhân. Great, next slide. So I want to talk right now about some EB-5 family questions and then some benefits of EB-5. Tiếp theo thì tôi muốn chia sẻ một vài những cái câu hỏi thường gặp của các gia đình đối với chương trình EB-5 để chúng ta có thể hiểu rõ hơn về lợi thế của chương trình này. Importantly, EB-5 allows the investor, their spouse, and any unmarried children under the age of 21 to get the green card. Về cơ bản thì chương trình EB-5 cho phép nhà đầu tư, người phối ngẫu của mình, tức là vợ hoặc chồng, cũng như là tất cả các con còn độc thân dưới 21 tuổi sẽ có thẻ xanh định cư Hoa Kỳ. Additionally, for flexibility, the investor can also decide to apply with their spouse or not apply with their spouse or any children in case the spouse or children do not wish to immigrate. Như vậy thì lựa chọn của nhà đầu tư sẽ hoàn toàn là linh hoạt. Nhà đầu tư có thể lựa chọn người phối ngẫu, tức là những người phụ thuộc, vợ chồng hoặc các con của mình, đi kèm hoặc không đi kèm với hồ sơ, tùy thuộc vào việc họ có muốn tới Mỹ sinh sống hay không. And in most cases, the spouse and the children, so long as the children remain under 21, can join the parents later in the US. Và trong phần lớn các trường hợp thì dù là không đi cùng hồ sơ ban đầu, nhưng mà các người phụ thuộc như là vợ, chồng và các con
dưới và các con dưới 21 tuổi độc thân thì có thể đưa vào trong hồ sơ của nhà đầu tư khi mà nhà đầu tư tới Mỹ. Next slide, please. And so, in summation, the EB5 program can provide a lot of benefits to a foreign investor. Tóm lại thì chương trình EB5 sẽ cung cấp rất là nhiều lợi thế tốt, quan trọng cho nhà đầu tư. The EB5 investor can live indefinitely in the US. They can live anywhere in the US. And they can work for anyone in the US. Với chương trình EB5, nhà đầu tư có thể sống không giới hạn địa điểm ở tại Hoa Kỳ, có thể làm việc ở bất kỳ đâu mình muốn và không bị phụ thuộc vào bên nào khác. Next slide, please. Now, I'm also going to go through a few different ways to immigrate to the US and use them as a means to compare to EB5. Và để giúp quý vị chúng ta có thể hiểu rõ hơn về chương trình EB5, tôi sẽ so sánh với một vài những chương trình định cư phổ biến khác ha. One of the most common questions I receive is questions about marriage to a US citizen, which would be the fastest way to a green card. Và trong quá trình làm việc thì câu hỏi tôi rất là hay nhận được đó là về định cư khi mà chúng ta kết hôn, thì đây có phải là cách thức nhanh nhất để chúng ta có được thường trú nhân tại Hoa Kỳ không? But it's important to remember that marriage to a US citizen can also be the hardest because it requires a real bona fide marriage. So it's only appropriate if you're truly in love. Có vẻ đây là cách nhanh nhất, nhưng mà dường như cũng là cách khó nhất, bởi vì chính phủ Mỹ sẽ luôn luôn yêu cầu một cái mối quan hệ hôn nhân phải là thật sự. Cho nên nếu mà chúng ta thật sự có tình cảm và có cái nghiêm túc thì ok, thì đây là cách tốt. So it's important not to risk your future on a bad marriage because, as you can see from the screen, there are very, very strong penalties for doing that incorrectly. Cho nên là chúng ta sẽ cần cân nhắc thật là kỹ lưỡng nha các anh chị. Chúng ta suy nghĩ xem là cái tương lai và cái cuộc sống của mình có nên mạo hiểm hay là đánh đổi vì những lựa chọn mà chưa có hoàn toàn phù hợp hay không. Vì như chúng ta có thể nhìn thấy trên màn hình là sẽ có những cái penalty, tức là những cái phạt không nhẹ nhàng lắm khi mà chưa có đúng sự thật. Next slide, please. Yes. So you may have also heard of a visa type known as an L1A, and that's for individuals who own their own business in Vietnam and that they're managers and executives of that business. Và quý vị anh chị, nếu chúng ta tìm hiểu về định cư thì cũng có thể nghe nói tới định cư hay là visa định cư theo dạng là L1, L1A dành cho những người là chủ doanh nghiệp hoặc là các quản lý giám đốc cấp cao tại doanh nghiệp. Those individuals could be eligible to come to the US and open up a new office, which is a branch of their Vietnamese company. Những người này thì có thể được cấp visa. Xin lỗi lúc nãy Ngân nói hơi lộn một chút. Tức là cái visa L1A này thì chưa phải là visa định cư. Nó là visa để làm việc thôi. Visa kinh doanh. Thì những cái người mà có cái visa L1A kinh doanh này thì sẽ được phép tới Mỹ mở một cái chi nhánh cho chính cái công ty của mình tại Việt Nam để hoạt động tại Mỹ. In my experience, this doesn't work for many individuals because the manager must be managing positions that are high up, and so not many businesses qualify.
Trên quan điểm cá nhân của tôi thì cái diện này không phải là phù hợp cho phần lớn mọi người. Bởi vì cái yêu cầu đối với cái người đứng đơn á là cần có cái thời gian quản lý thật sự trong cái doanh nghiệp của mình, cũng như là cái doanh nghiệp cũng phải có những cái yêu cầu đáp ứng được tốt, và không phải doanh nghiệp nào, công ty nào cũng làm được. Next slide, please. Yes. It's also important to remember that an L1 is not a green card, and it only allows you to work for your branch in the US. Lưu ý tiếp theo thì visa L1A này chưa phải là visa định cư. Nó cho phép cái người nộp đơn được tới Mỹ làm việc tại cái chi nhánh của công ty của mình mà mở ra tại Mỹ thôi. Also, unfortunately, these applications typically get the most scrutiny out of any application from USCIS, and therefore have some of the highest denial rates. Và theo kinh nghiệm của tôi thì cái mẫu đơn, cái đơn để mà chuyển tình trạng của cái visa này á thì dường như là nó đang là một trong những loại đang là rất là phức tạp, và có cái tỷ lệ từ chối không hề là thấp. Next slide, please. To compare this to EB5, you can see that the L1 is designed for temporary versus EB5 provides you with a green card or permanent residency. Như vậy thì về cơ bản khi mà so sánh hai diện này, chúng ta có thể thấy L1 là giúp chúng ta có một cái dạng visa tạm thời, trong đó EB5 là giúp chúng ta có được cái thẻ xanh định cư lâu dài luôn. Additionally, the L1, as I mentioned, you only work for the branch office in the US, whereas with EB5, you can work for any employer in the US. Visa L1 cũng yêu cầu chúng ta cần phải làm việc cho chính cái chi nhánh công ty mở tại Mỹ, trong khi đó với EB5 chúng ta hoàn toàn tự do lựa chọn nơi làm việc. And because the L1 is temporary, you will have to keep renewing it for a maximum of 7 years. Và vì là visa tạm thời, visa và mang tính chất tạm thời thôi, cho nên chúng ta sẽ cần thường xuyên renew, là tái cấp cái visa này liên tục, và tối đa là được 7 năm. Next slide, please. So there is a employment-based category that is similar to an L1, and it's called EB1C for multinational executives and managers. Thì trong số các diện định cư theo diện lao động thì có một diện cũng có cái sự tương tự với L1 kia, đó là EB1C, dành cho các chuyên gia, các quản lý cấp cao tại các công ty tập đoàn đa quốc gia. This would provide a green card, but only if the business in the US can support the application, which is sometimes very hard to demonstrate. Và cái người nộp đơn ứng viên thì hoàn toàn có thể có được thẻ xanh thông qua diện này, với điều kiện là đơn vị kinh doanh tại Hoa Kỳ đáp ứng được, có cái việc kinh doanh đáp ứng tốt theo cái yêu cầu của Sở Di trú Mỹ. Và theo kinh nghiệm của tôi thì việc này là cũng không hề đơn giản. The reason that it's hard to demonstrate is because the business needs to show the ability to pay the applicant's salary. The salary must be high, and there typically needs to be a large number of subordinate or lower level employees at the business. Và vì sao cái việc chứng minh cơ sở kinh doanh tại Mỹ này không hề đơn giản? Bởi vì chúng ta phải thỏa mãn một số những cái yếu tố nhất định. Đầu tiên đó là việc cơ sở này phải đủ lớn và hoạt động đủ tốt để có doanh thu, lợi nhuận, ít nhất là trả lương cho cái ứng viên ở một cái mức khá là tốt và phải cao. Ngoài ra thì cái người ứng viên đó cũng phải là người quản lý những cái nhân sự ở dưới, có những cái chứng minh thể hiện rõ ràng cho cái việc làm việc và quản lý nhân sự ở đây nữa. Next slide, please. Oh, thank you. So the
The other popular option that we'll talk about today is what's known as an E2 visa. Và một cái chương trình tiếp theo mà tôi cũng sẽ trao đổi ở đây đó là chương trình visa E2. It's important to know that the E2 visa is only available to certain citizens of certain countries. Thứ nhất là chúng ta cần biết rằng chương trình E2 visa thì sẽ dành cho những cái người nộp đơn ở một số quốc gia nhất định thôi. I have used Grenada as an example because Grenada has a method where you can make a donation, among other ways, to obtain a Grenadian passport, which would open up the opportunity to file for an E2 visa. Ở đây tôi lấy ví dụ là chúng ta lấy visa Grenada, bởi vì Grenada mở ra một cái cách thức để chúng ta có thể sở hữu passport, sở hữu hộ chiếu của họ thông qua việc đầu tư và một dạng bất động sản để mà chúng ta lấy được giấy tờ. Next slide, please. It's important to know that the E2 is similar to an L1 in that it is a temporary visa. Về cơ bản thì visa L1 và E2 này giống nhau, bởi vì đây là những cái dạng visa tạm thời, visa làm việc tạm thời mà thôi. Just like the L1, the applicant also can only work at the E2 business, so the business that's established in the US. Thì cũng giống như là L1, người nộp đơn E2 cũng cần phải làm việc ở chính cái doanh nghiệp, chính cái đơn vị kinh doanh mà đầu tư thông qua cái visa E2 này. The positives of E2 are that there's no specific number of jobs the business has to create or a specific set investment amount. Cái lợi thế của chương trình E2 ở đây chỉ đơn giản là không có yêu cầu cụ thể về việc số lượng việc làm phải tạo ra ở cái doanh nghiệp mà đầu tư E2, cũng như là không có cái yêu cầu cụ thể về số tiền, về mức đầu tư. And while an E2 will allow the spouse to obtain work authorization, children, if they turn over 21, will no longer be eligible to continue holding the E2 visa. Với visa E2 thì các người phụ thuộc như là vợ thì có thể có giấy phép làm việc, còn con cái nếu mà quá cái tuổi 21 thì cũng không có thể đi kèm trong hồ sơ này được. So the E2 visa does not provide the same flexibility to provide the full family with the unlimited ability to work and live anywhere in the US. Như vậy là chúng ta có thể thấy là visa E2 thì không mang lại cái sự linh hoạt, cũng như là không có được đầy đủ những cái quyền lợi tốt như là việc chúng ta có thể tự do đi lại, tự do sinh sống và làm việc ở bất kỳ đâu tại Hoa Kỳ. Next slide, please. So to go quickly through the E2 process, someone from Vietnam would have to actually obtain a passport, a citizenship of a country like Grenada or another E2 appropriate country. Chúng ta sẽ đi nhanh một chút về cái tiến trình thực hiện của visa E2 ha. Thì rất nhiều các nhà đầu tư Việt Nam hiện nay thì sẽ lấy cái passport để thực hiện chương trình E2 từ một cái quốc gia mà được phép có cái thỏa thuận để có cái thỏa thuận visa E2 với Mỹ. Once they actually have a passport and are qualified for E2, they can submit an E2 application to a consulate, such as one in Barbados if they held a Grenadian passport. Và sau khi chúng ta đã có cái visa ở một quốc gia phù hợp như vậy, ví dụ lấy ở đây là chúng ta có Grenada đi, và chúng ta chuẩn bị xong cái hồ sơ để nộp cái visa E2, thì chúng ta sẽ cần tới nộp và làm việc ở lãnh sự quán Mỹ ở những nơi như là Barbados nếu mà chúng ta làm qua nước Grenada. And it's important to note that in this process, the entire family would have to attend a visa interview at the consulate, potentially traveling
all that way to obtain a visa stamp. Như vậy đồng nghĩa là cả gia đình của chúng ta sẽ bay hết cả quãng đường để mà tới những cái nơi như là Barbados để lấy visa thông qua lãnh sự quán Mỹ tại đây ha. Next slide, please. So that was a rough overview of a number of different paths of immigration to the US. Như vậy là tôi đã trình bày sơ lược những cái cách thức, những cái con đường chính để chúng ta định cư tại Hoa Kỳ. I think the important question for everyone is, what are your goals for immigration? Tôi nghĩ rằng là câu hỏi quan trọng nhất chúng ta nên đặt ra đó là mục tiêu khi chúng ta thực hiện định cư là gì? If you want the full flexibility to live and work anywhere in the US and grant green card status to your family, your spouse and children, you should look at something like an EB-5 visa. Và nếu như mục tiêu của chúng ta là mong muốn có một lựa chọn đầy đủ các quyền lợi, thoải mái về lựa chọn nơi làm việc, sinh sống, có thể cung cấp cho cả gia đình cơ hội có thẻ xanh ngay. Đầu tiên đó là thẻ xanh 2 năm thì EB-5 là một lựa chọn hàng đầu chúng ta nên xem xét. And if you want to be in the US for only a temporary period of time, then you should look at some of those other avenues such as L1 or E2. Còn mục tiêu của chúng ta đó là để có cái visa hoặc là cái tình trạng làm việc sinh sống tạm thời tại Hoa Kỳ thôi, thì có những chương trình như L1 và E2 để chúng ta tham khảo. In all of these scenarios, you should do your due diligence and make sure to trust your advisors. Và dù chúng ta lựa chọn trường hợp, lựa chọn cách thức như thế nào thì việc thẩm định cái việc đầu tư và cái sự tin tưởng vào đơn vị và người tư vấn của các nhà đầu tư là điều rất quan trọng. It's important to have somebody like Imika that is knowledgeable and very trustworthy in providing strong and appropriate immigration advice depending on your needs. Và việc có những đơn vị tư vấn giàu kinh nghiệm, có cái sự trung thực và có cái hiểu biết dài lâu về thị trường, về định cư như Imika sẽ giúp các anh chị tốt nhất cho cái nhu cầu định cư của gia đình mình. Next slide. And with that, I'd just like to say thank you again for allowing me to come and talk to you today. And I always appreciate the opportunity to work with Imika and everyone else on my team. Yes, thank you, Dylan. Anh Dylan có gửi lời cảm ơn một lần nữa là đã cho anh có cơ hội để trao đổi với tất cả mọi người ngày hôm nay. Thì anh luôn luôn rất là vui và sẵn lòng có cơ hội chia sẻ với mọi người. Thank you, Dylan, for a very informative presentation today. I think that yes, and I think that there might be some questions for you. Are you willing to give us some time to answer on the questions? Sure. If anybody has any questions right now, I'm happy to. Yes. Thì Nga có hỏi là anh Dylan là có sẵn lòng để tiếp tục chia sẻ nếu mà chúng ta có những câu hỏi gì không. Cho nên là nếu mà các anh chị chúng ta có những câu hỏi hay có mong muốn nào thì chúng ta có thể trao đổi trực tiếp ha. Ở đây thì Nga thấy các anh chị có những cái lời cảm ơn rất là nhiều. Dylan, can you see the text, the chat box? People say thank you a lot for your presentation. I can. And I thank you all very, very much. I'm glad you enjoyed it. Anh ấy cũng thấy rất là rõ những cái lời cảm ơn thông qua khung chat của mình, và anh ấy cũng gửi lời cảm ơn chân thành vì mọi người đã rất là lắng nghe, chú ý và thích cái bài thuyết trình của anh ấy. Yes, thank you, thanks Dylan. Yeah, people say a lot of things. Okay, yeah. Thank you all. Okay. Have a wonderful day. Yeah. So
Nếu mà chúng ta chưa có thêm những cái sự trao đổi nào như vậy, có nghĩa là Nga nghĩ là phần thông tin của anh Dylan mọi người thấy cũng khá là rõ rồi đúng không? Yes, we have one question. Okay. The question Mm-hmm. coming from Cách. Yeah. Nga sẽ dịch câu hỏi này để mọi người cùng nắm rõ ha. Could you explain more about visa availability? How does it affect the EB5 investor in Vietnam? Anh có thể giải thích rõ hơn về cái visa sẵn có là như thế nào và nó sẽ ảnh hưởng tới các nhà đầu tư EB5 tại Việt Nam như thế nào? Yes. Sure. Visa availability affects the EB5 investor in Vietnam by lengthening the time it takes for them to get to the US with their conditional green card. Đầu tiên đó là cái việc số lượng visa sẵn có nó sẽ trực tiếp tác động tới nhà đầu tư Việt Nam. Cụ thể là sẽ kéo dài cái thời gian từ khi chúng ta nộp hồ sơ cho tới khi chúng ta tới Mỹ nhận thẻ xanh đầu tiên 2 năm. And that has both good and bad outcomes. The bad part is there's a longer time for the investor to get the benefit of EB5, which is the green card. Và điều này thì sẽ có cả những điều thuận lợi cũng như là có cả những thách thức. Thách thức đầu tiên thì chúng ta thấy rõ là cái thời gian để chúng ta sở hữu thẻ xanh sẽ dài hơn trước kia. Như vậy là chúng ta cũng sẽ cần chờ lâu hơn một chút để hưởng tất cả những quyền lợi của thường trú nhân. But there is a good part to this, which is if you make an investment in a business, you potentially have more time to make sure the business creates all the jobs required because you're making the EB5 process a little bit longer with visa retrogression. Và chúng ta cũng có thể thấy được cái sự thuận lợi của điều này. Đó là gì? Vì khi chúng ta thực hiện EB5, đó là chúng ta đang thực hiện một cái khoản đầu tư. Và như vậy, với thời gian nhiều hơn, thì cái khoản đầu tư của chúng ta có đủ thời gian để mà đáp ứng được những cái yêu cầu cho chúng ta. Cụ thể là về việc tạo việc làm, để việc vận hành, vân vân. Yes. So if I was an investor in Vietnam, I would plan appropriately and understand the long wait time can also be beneficial. Như vậy nếu tôi là vị trí của nhà đầu tư tại Việt Nam thì tôi sẽ cân nhắc tất cả những cái thông tin, tất cả những cái yếu tố này để có cái quyết định phù hợp và nhìn thấy cả những cái lợi thế từ việc này nữa. Yes, thank you for very helpful answer. And I think there is one more question. Anh Trung Chính có câu hỏi rằng chỉ 10.000 visa được cấp, vậy quota của Việt Nam trong 2020 là bao nhiêu? Đối với EB5 thì mất bao lâu từ lúc bắt đầu và thành công? Yes, it's concerning about the cap. You say that 10,000 visa cap annually. So how much for Vietnam in 2020? And the approximately time from the application to the I think to the 2 years green card, the time. How long is it? I'll answer the latter question first. The time until you get the 2-year green card is approximately 5 years. It could be a little bit quicker and it could take a little bit longer. Okay. Thì với câu hỏi này của anh Trung Chính thì anh Dylan trả lời cái phần sau trước ha. Thì về thời gian dự kiến thì anh nói là chúng ta có thể tính trong độ khoảng 5 năm. Có thể là nhanh hơn, cũng có thể là dài hơn. Chúng ta dự kiến là như vậy. Yes. And the question about the 10,000 visas, Vietnam automatically gets at least 700 and potentially can get more of that depending upon the use from other countries. Và về phần Việt Nam thì cái giới hạn của chúng ta được nhận là khoảng 700 visa trong số cái 10.000 visa cho toàn thế giới đó. Và chúng ta có khả năng sẽ nhận được nhiều hơn, phụ thuộc vào cái việc sử dụng số lượng visa của các nước khác nữa. Yeah.
Okay, thank you. Yeah. Great. Do you want to add more? No, that's it for that question. Okay, because there is a news saying that this year Vietnam had more, I think like 10% more of the visa number, right? Right. And we would expect Vietnam to be able to use more than that 700 amount and to use more and more as time goes on. Thì Nga có trao đổi thêm với anh là vì có thông tin là dường như là năm nay Việt Nam được nhận nhiều hơn 700, là khoảng tăng lên 10% đó. Thì anh cũng nói là đúng, thông tin này là đúng, và chúng ta có thể expect, chúng ta có thể kỳ vọng là còn nhiều hơn nữa trong cái thời gian sắp tới, khi mà cái số năm chờ để nhận thẻ xanh nó đang dài như thế này, thì đây lại có khi lại là cơ hội để chúng ta có thêm được nhiều visa nữa. Chúng ta có thêm một vài câu hỏi là anh Kolochi có nói là khoảng 5 năm, vậy 5 năm tức là từ lúc mình thực hiện khoản đầu tư 900 đến lúc nhận được. Yes, cái phần này Nga có thể có firm luôn ha, vì trong câu hỏi vừa rồi 5 năm là từ lúc mình đầu tư cho tới khi no, mình được chấp thuận đơn I-526, sau 2 năm mình mới được cấp I-829 là visa dài hạn với tổng thời gian tầm 7 năm. Ok. Ok rồi, Nga đã nhận được câu hỏi ở đây. Just one question to confirm the length Sure. of the process. So 5 years is gonna be from the application to the 2 years green card, right? Correct. So yeah. When we talk about visa retrogression, we talk about the waiting time as the time from the day you apply an I-526 petition until you get an EB-5 visa and can enter the US with a conditional green card. Okay, and then it takes around how many years for the I-829 to file and get approved? So 2 years after that, 5 years, you can file the I-829. So at year 7, you can file for the unconditional green card. And then the I-829 can take about 2 years to process. But during that time, you're still a green card holder with all the rights and abilities of travel and work. Okay. Perfect. Như vậy là Nga sẽ tổng hợp để trả lời câu hỏi cho bạn Phạm Quang. Ok, yeah, sorry, Nga không nhìn rõ tên. Đúng là như vậy. Thì Nga sẽ sửa lại một chút nha. Tức là chúng ta sẽ 5 năm là từ lúc chúng ta nộp đơn ha, cho tới khi mà chúng ta nhận được visa định cư và sang Mỹ nhận thẻ xanh 2 năm. Và đơn ở đây chính là cái đơn I-526, được không ạ? Thì đơn I-526 này thì chúng ta được chấp thuận đơn, sau đó chúng ta được nhận visa định cư, rồi chúng ta có thẻ xanh. Cho nên là 5 năm là cho cả cái quá trình đó, cho tới khi chúng ta mở hồ sơ ở Việt Nam, tới khi chúng ta đặt chân tới Mỹ. Như vậy là mình rõ về thời gian 5 năm ha. Và sau khi chúng ta tới Mỹ thì chúng ta sẽ ở Mỹ là khoảng đâu đó khoảng 2 năm thì chúng ta sẽ nộp cái đơn thứ hai là đơn I-829. Và lúc này đơn I-829 cho chúng ta cái thường trú nhân vĩnh viễn. Thì nộp đơn I-829 thì chúng ta cũng có cái thời gian chờ để đơn này được chấp thuận. Và thời gian chờ này thì thời điểm hiện nay thì nó cũng đâu đó vào khoảng 5 rưỡi 2 năm. Tuy nhiên là mình hoàn toàn không phải lăn tăn gì về cái thời gian 5 rưỡi 2 năm chờ này, vì lúc đó mình có được cái tình trạng thường trú nhân sinh sống làm việc tại Mỹ bình thường. Mình chỉ cần là chờ tới lúc là nhận cái thẻ vĩnh viễn mà thôi. Yes. I think there are more questions. Yeah. How the new policy of visa approach availability impacts to Vietnam EB-5 investors. Câu này Nga sẽ dịch để mọi người nắm ha, tức là có một cái chính sách mới về việc xử lý visa, về cái cách thức tiếp cận mới đối với việc visa sẵn có, thì cái này nó sẽ ảnh hưởng tới các nhà đầu tư Việt Nam, nhà đầu tư EB-5 của Việt Nam như thế nào?
So the new policy that was referenced by that question is the prioritization of I-526 adjudications based on who has a visa available to them. And what that means is it's a fancy way of saying USCIS will approve petitions faster for countries that have more visas available. And I'll explain in a second. Yes, cái cách tiếp cận visa này á thì nó hơi kỹ thuật một chút các anh chị ha. Cái vấn đề này nó hơi kỹ thuật một chút thì mình sẽ đi hết cái câu hỏi này, sau đó mình sẽ chuyển sang phần dự án nha. Sorry các anh chị là có rất nhiều câu hỏi, nhưng mà để chúng ta đảm bảo được cái thông tin tốt nhất cho chương trình thì mình sẽ kết thúc từ câu hỏi này. Trở lại với câu trả lời của anh Dylan thì anh Dylan có trao đổi về cái việc tiếp cận visa sẵn có thì nó phụ thuộc vào cái việc là trước đây thì nó liên quan tới việc phê duyệt đơn I-526. Thì trước đây thì I-526 thì sẽ phê duyệt theo cái nguyên tắc thứ tự. Còn bây giờ thì sẽ có một cái nguyên tắc đánh giá khác, căn cứ không phải vào cái thứ tự nộp hồ sơ mà vào cái nơi quốc gia của cái đương đơn nộp hồ sơ. The reason that this is helpful is that the time that the I-526 petition is processing at USCIS can be used to reduce the age of a child. So for instance, if a child is 20 years old when the I-526 petition is filed and is 22 when the I-526 petition is approved, you can reduce the 2-year processing time from that person's age, which would make them under the age of 21 and still eligible to obtain a green card through the EB-5 program. Thì trở lại để giải thích một chút về cái cách thức xử lý đơn I-526 theo phương pháp mới, tức là như Nga nói lúc nãy là thay vì theo thứ tự, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ căn cứ vào cái quốc gia nộp đơn, và những cái quốc gia mà đang có cái visa sẵn có thì sẽ được ưu tiên xét duyệt đơn I-526 trước. Đồng thời là những cái nước mà visa đang chờ thì sẽ có thời gian xét duyệt I-526 dài hơn. Thì ở đây anh phân tích là cái điều này nó sẽ rất là có lợi cho những cái gia đình có con sát tuổi. Sát tuổi ví dụ như là khi chúng ta nộp đơn I-526 ha, con của chúng ta là khoảng 21 tuổi đi, tròn 21 tuổi đi. Và tới khi mà I-526 được chấp thuận, con tuổi thực của chúng ta lúc đó khoảng 22, 23 gì đó. Thế thì trong 2 cái năm chờ được chấp thuận này thì chúng ta sẽ được trừ đi cái số tuổi thật và giúp cho con của chúng ta với chính phủ Mỹ được tính là dưới 21 và đi cùng được với hồ sơ. Vô hình chung như vậy thì cái thời gian chờ này do cái cách tiếp cận mới được áp dụng ấy, do cái cách thức mới được áp dụng ấy, nó lại có lợi hơn, thì mình sẽ được trừ đi nhiều tuổi hơn. So to answer also Fam's question, child's age is determined at the time the I-526 petition is approved, because when it's approved, you reduce the child's age by the I-526 petition processing time to get what we would call their immigration age. Và như vậy thì cái việc khi nào chúng ta được chấp thuận I-526 rõ ràng là sẽ có ảnh hưởng tới cái tuổi của con nhà đầu tư. Bởi vì lúc này chúng ta lấy cái tuổi tại thời điểm đó, trừ đi cái thời gian được phê duyệt. Cái tuổi đã được trừ đi này được gọi là tuổi theo hồ sơ định cư. And so just to bring everything full circle, if a I-526 petition takes longer to process at USCIS because USCIS is prioritizing other applications from countries without a wait time,
Vietnamese applicants who have children under the age of 21 can be helped because the longer processing time reduces their chances that they age out of the application by reducing their age. Yes, như vậy là anh cũng nhấn mạnh lại cái ý về lợi thế cho nhà đầu tư Việt Nam với cái hình thức xét duyệt, với cái cách thức tiếp cận xét duyệt EB năm 26 mới này. Thay vì là cứ tuân theo cái thứ tự thì bây giờ những cái quốc gia đang chờ visa thì sẽ có thời gian thì sẽ có ưu tiên sau, có nghĩa là thời gian xét duyệt EB năm 26 dài hơn và giúp cho những cái người con có cái khả năng mà quá tuổi trở thành là đủ tuổi để đi cùng với hồ sơ của ba mẹ. Yes, thank you, Dylan. I think that's very, very helpful and very, very, very informative for all the audience today. Great. Yeah. Nga thì cảm thấy là có khá là nhiều những nội dung khác mà mọi người cũng đang mong chờ được giải đáp, trả lời. Tuy nhiên là để chúng ta có thể giúp cho chương trình cô đọng cũng như là cung cấp được nhiều hơn những thông tin liên quan đến cả dự án nữa, thì có lẽ là chúng ta sẽ tạm kết thúc phần về pháp lý về chương trình EB5 với luật sư tại đây ha. Những câu hỏi này các bạn lưu ý này, những câu hỏi này các bạn mentor tại Imica có thể trả lời cho chúng ta rất là tốt đó. Và nếu mà có những câu hỏi nào các mentor trả lời chưa được kỹ lưỡng và chúng ta vẫn còn cần có những cái sự tư vấn hỗ trợ thêm á, thì các chuyên gia của Imica luôn sẵn sàng anh chị ha. Yes, so again, thank you a lot, Dylan, for your time and your presentation today. And we are all very appreciate. Yes, people are saying thank you in the chat box to you. Yeah. Thank you very much. Have a very good day, everyone. Yeah, so thank you, and see you next time, hopefully.